Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 125, sau khi Vương Lâm cùng Tôn Vân Sơn trao đổi, anh ấy đã biết được một chút sự tình về kẻ được xưng là Lão Tổ. Cùng lúc đó, tại trung tâm vùng chướng khí, Lão Tổ của Liên minh, một lão già thấp bé đang thực hiện tà thuật, hút lấy tinh khí từ ba thiếu nữ xinh đẹp. Ngay khi Vương Lâm đặt chân vào vùng chướng khí, lão già bừng tỉnh, khiến tà thuật bị gián đoạn, để lại ba cô gái trong tình trạng kiệt quệ và già nua. Vương Lâm bước đi giữa màn sương độc, nơi hàng loạt tiếng quỷ hú vang lên bao vây. Với vẻ mặt lãnh đạm, anh ấy khinh bỉ thuật điều khiển hồn phách của đối phương và thi triển thần thông hồn tuyền. Hai tay bấm quyết, Vương Lâm tạo ra một cơn lốc xoáy khổng lồ, hút sạch toàn bộ chướng khí tích tụ vạn năm vào lòng bàn tay. Chỉ trong chớp mắt, vùng đất vốn bị sương mù che phủ bấy lâu, lần đầu tiên lộ ra dưới ánh mặt trời, mở đường cho cuộc đại chiến cuối cùng với vị lão tổ bí ẩn. Tiếp theo, sau khi dẹp tan màn sương chướng khí, Vương Lâm tiến về tòa thành trắng, nơi hơn trăm tu sĩ đang bay lơ lửng trong sự kinh hãi. Trong đám người đó, một đệ tử của Thiên Vận Tông nhận ra Vương Lâm và không khỏi bàng hoàng. Hắn nhận thấy ở Vương Lâm một khí thái thong dong, tự tin của một bậc tông sư đã chân chính nắm giữ đạo của riêng mình, một cảnh giới mà ngay cả những tu sĩ vấn đỉnh cũng khó lòng đạt tới. Còn Vương Lâm, vừa tới anh ấy lạnh lùng ra lệnh quát, tránh đường. Nghe được tiếng quát, đa số tu sĩ đều kinh sợ lùi lại, duy chỉ có một thanh niên cậy thế lão tổ định quát tháo, nhưng chưa kịp dứt câu đã bị ánh mắt thực chất hóa sát ý của Vương Lâm đâm trọng thương, phải thổ huyết. Cứ thế, một con đường thẳng tắp dẫn vào tòa thành được mở ra. Từ trong thành, giọng nói uy nghiêm của lão tổ vang lên quát, kẻ đến là ai, dám xông vào tiên cảnh của bổn tổ. Lời lão vừa dứt, một tiên vệ áo đen lập tức lao ra, thi triển thần thông biến hóa thành mãnh thú khổng lồ định nuốt chửng Vương Lâm. Tuy nhiên, Vương Lâm chỉ thản nhiên điểm một chỉ tịch diệt mang theo đạo niệm. Hắc quang lóe lên, mãnh thú tan vỡ, tên tiên vệ bỏ mạng ngay tại chỗ trong sự ngỡ ngàng của toàn thể tu sĩ xung quanh. Nhận thấy thực lực đáng gờm của đối thủ, vị lão tổ thấp bé bên trong bắt đầu xuống nước nói: Vương đạo hữu, việc trước đây là do bần đạo lỗ mãng, ngươi đã lấy mạng hai tiên vệ của ta, cũng coi như hòa, hôm nay không làm khó ngươi, đi đi. Đáp lại lời đề nghị hòa hoãn đó, Vương Lâm vẫn thản nhiên bước tới và lắc đầu nói: Hai tiên vệ chẳng qua chỉ là hai khối toái ngọc mà thôi, làm sao có thể bù đắp được việc ngươi trêu chọc ta. Bị chạm tự ái và nhận thấy không thể thương lượng, lão tổ lập tức trở mặt ra lệnh cho 8 tiên vệ còn lại xuất chiến quát: 8 tiên vệ, triệu tập tiên đế lấy mạng người này cho ta. Dứt lời, 8 bóng người nhanh như chớp từ trong thành lao ra, tỏa ra uy áp vấn đỉnh nồng nặc. Thay vì tấn công trực tiếp, họ lập tức ngồi khoanh chân theo một trận pháp quy tắc, tại liên tục biến hóa ấn quyết để chuẩn bị thi triển thần thông. Thế nhưng, đối diện với họ, Vương Lâm vẫn giữ vẻ mặt lạnh lẽo, đứng trước trận thế của 8 kẻ mạnh nhất dưới trướng lão tổ mà không hề nao núng. Còn 8 vị tiên vệ, họ cùng lúc thi triển ấn quyết, tiên lực từ cơ thể họ dung hợp, tạo nên một hư ảnh đại hán tay cầm thanh trường kiếm đứng giữa trời. Đến đây, lão già thấp bé ở phía dưới mới đắc ý tuyên bố mình là người tiên giới, nắm giữ tiên thuật chân chính. Nghe vậy, Vương Lâm không hề lùi bước, anh ấy triệu hồi ra hoàng tuyền từ trên trời giáng xuống. Khi hư ảnh khổng lồ chỉ kiếm về phía trước, một áp lực khủng khiếp ập tới, thế nhưng Vương Lâm vẫn không dừng lại mà mạnh mẽ giao chiến. Bởi vậy, chỉ lát sau, 8 tiên vệ đã bị vắt kiệt sinh mệnh lực, bọn họ buộc phải liều mạng mới miễn cưỡng khống chế được hư ảnh khổng lồ. Tuy nhiên, tất cả chỉ là ảo, khi chân Vương Lâm đạp xuống đất, hư ảnh khổng lồ vàng rực kia liền tan vỡ thành nghìn mảnh. Sau đó, anh ấy nương theo luồng hoàng tuyền xuyên qua thân thể 8 tiên vệ, khiến chúng sụp đổ hoàn toàn và thu lấy 8 khối toái ngọc. Phẫn nộ vì mất đi lực lượng nòng cốt, lão già thấp bé lao ra khỏi tòa thành đã sụp đổ, phun ra tinh khí để triệt tiêu tịch diệt chỉ của Vương Lâm. Vương Lâm lập tức nhận ra đây chính là tiên lương mà anh từng gặp trước đây. Đối mặt với hàng ngàn sợi tơ đang lao tới, anh ấy vẫn bình thản vỗ túi trữ vật, nhất thời tôn hồn phiên cũng liền phóng ra. Sau đó, tham âm vang lên nói: hiện giờ đúng là trâu ma rắn rết, quỷ ma cũng dám tới đây tự xung tiên tổ. Dứt lời, Vương Lâm giải phóng hồn phách kỳ lân thú từ hồn phiên. Sự xuất hiện của hư ảnh kỳ lân màu vàng như thiên địch khiến đại quân tiên lương đang hung hãn bỗng run rẩy sợ hãi quay đầu bỏ chạy. Phía đối diện, lão già thấp bé kia không cam lòng, lão lấy ra cây bút lông, phù văn từ cây bút của lão ta lập tức bay thẳng về phía Vương Lâm. Thấy thế, Vương Lâm điều khiển lôi thú bước lên một bước, lôi điện lập tức đánh xuống khiến phù văn của lão già bắt đầu rạn nứt và sụp đổ. Thấy phù văn bị phá, lão già run rẩy vì sợ hãi không chần chừ mà bắt chân lên cổ bỏ chạy, vừa chạy, lão vừa điên cuồng nguyền rủa. Tên Vương Lâm quái thai này, rốt cuộc là từ nơi nào chui ra vậy? Nếu ta có thể tránh được một kiếp này, nhất định sẽ khiến hắn phải khốn đốn. Trái ngược với sự sợ hãi của lão, Vương Lâm lại đuổi theo với đôi mắt đỏ rực, vì phấn khích, lão giống như một kho báu cần phải tóm lại. Cứ như vậy, Vương Lâm chậm rãi đuổi theo sau. Tuy nhiên, mỗi khi lão tưởng đã thoát, Vương Lâm lại dùng Nazi thuật xuất hiện ngay trước mặt. Lâm vào đường cùng, lão già thực hiện một nước đi liều lĩnh, chớp mắt, lão đã ném ra tỏa thần bút vào hư không để đánh lạc hướng đối thủ. Đồng thời, lão kích phát kim khí toàn thân, tăng tốc độ chạy trốn lên gấp trăm lần. Sau đó, lão hét lớn,
Vương Lâm tiểu nhi, tiên bút kia chân chính là vật của tiên nhân, nếu nó tiến vào hư vô thì ngươi đừng hòng tìm được. Nhìn cây bút từ trong tay lão già ném ra, Vương Lâm giật mình lẩm bẩm, những pháp bảo này quả thật có nguồn gốc từ tiên giới, nhất định phải đoạt lại. Dứt lời anh ấy tung ra kiếm tiên, ngay lập tức Hứa Lập Quốc hiện ra, lập tức hiểu ý chủ nhân và hét lớn với Loan Đao nói: "Tiểu hắc tử, nhanh nhanh, đuổi theo cái bút lông kia cho lão tử." Lời vừa dứt, Loan Đao liền lao đi, trong khi Loan Đao đuổi theo món pháp bảo, Vương Lâm tiếp tục dùng đại na di thuật bám sát lão già. Thấy Vương Lâm vẫn bám đuổi dai dẳng, lão già sợ hãi lẩm bẩm, đáng ghét, đáng ghét, đáng ghét, tim bút ta cũng đã ném ra, sao ngươi không tha cho ta? Trong cơn tuyệt vọng, lão lấy ra Khốn Tiên Võng, đây là món pháp bảo quỷ dị mà chính lão cũng không tự tin khống chế được. Lão vừa thi triển vừa run rẩy khấn vái nó nói: "Khốn Tiên Võng khởi, van cầu ngươi Khốn Tiên Võng, ngươi nhất định phải bắt kẻ thù, đừng trói lấy ta." Nói xong, lão già hét lớn, tung Khốn Tiên Võng lên trời, tấm lưới mở rộng như thiên la địa võng, tỏa ra thanh mang bao phủ cả trời đất và mặt đất. Đến đây, lão già gào thét quát: "Trói hắn, trói hắn, trói hắn, nhất định phải trói hắn." Phía sau, Vương Lâm thấy vậy, định dùng đại na di để né tránh. Thế nhưng, một sự việc hy hữu đã xảy ra, tấm lưới kia không hướng về Vương Lâm mà lại đột ngột co rút, lao thẳng về phía lão già thấp bé. Lão già tái mét mặt mày, vừa lùi vừa van xin tấm lưới: "Đừng trói ta, ta cứu các ngươi ra, ngươi không thể trói ta." Lời lão vừa dứt thì tấm lưới đã tự động trói hắn lại, chẳng phải để Vương Lâm truy đuổi. Cảnh tượng này đúng là có một không hai. Thấy Vương Lâm sững người như vậy, lão già thấp bé lúc này uất hận đến mức vứt bỏ cả tính nhát gan, cáu kỉnh quát: "Chưa từng thấy qua ai tự mình dâng tới cửa sao? Pháp bảo của lão phu mất đi hiệu lực không được sao? Muốn làm gì thì tùy, ngươi xem mà xử lý đi." Đứng yên lặng một hồi lâu, Vương Lâm liền vung tay xách lão già lên và trở lại thành. Tại thành, đa số tu sĩ đã giải trừ tiên chủng và rời đi. Thấy thế, Vương Lâm chỉ bắt lấy Tôn Nhược Nam rồi chuẩn bị rời đi. Thế nhưng, khi Tôn Nhược Nam bị bắt, cô ta sợ hãi quát: "Ta biết ngươi bắt ta làm lô đỉnh, không sao, ngươi muốn thì cứ tới, sau đó thả ta đi là được." Nghe vậy, Vương Lâm chỉ liếc nhìn nàng bằng ánh mắt vô tình lạnh lùng đáp: "Ngươi không có tư cách làm lô đỉnh của ta." Nói rồi, anh ấy lập tức tóm lấy nữ nhân này, hai người cùng nhau thuấn di về phía xa. Không lâu sau, Vương Lâm hạ xuống mặt đất với lão già thấp bé cùng một nữ trên tay. Nhìn thấy nữ tử này, Tôn Vân Sơn vô cùng mừng rỡ, thế nhưng hắn cũng cảm thấy chấn động khi nhận ra lão tổ của mình đang bị bắt giữ. Ngay sau đó, Vương Lâm nhanh chóng triệu hồi kỳ lân thú để hút sạch toàn bộ cấm chế trên mi tâm của các tu sĩ xung quanh. Sau khi giải quyết xong nợ nần, Vương Lâm chỉ để lại một lời cáo từ rồi lạnh lùng nói: "Tôn huynh, cấm chế đã giải, muội muội của ngươi cũng đã được cứu ra, ta sẽ đem hắn thả ra, cáo từ." Dứt lời, Vương Lâm nắm lấy lão già thấp bé lập tức thi triển na di thuật biến mất trở về bảo tháp của luyện hồn bộ lạc. Nhìn bóng dáng Vương Lâm rời đi, Tôn Vân Sơn cùng muội muội cũng khẽ cúi đầu hành lễ nói một tiếng cảm tạ với nam chính. Đến đây thì hết tập 126 tiên nghịch, liệu rằng tiếp theo tập 127 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!